Thử nghĩ mà xem, cùng một câu hỏi, có hôm AI trả lời đúng ý đến bất ngờ, có hôm lại chung chung, đọc xong chẳng dùng được gì. Đa số chúng ta sẽ tặc lưỡi, AI này dở. Nhưng phần lớn trường hợp không phải AI dở, mà là cách mình hỏi. Hỏi mơ hồ thì nhận lại câu trả lời mơ hồ. Hôm nay mình tặng bạn một công thức nhỏ để biến một câu trả lời tàng tạm thành một câu trả lời dùng được ngay, chỉ bằng cách nói rõ 3 thứ mỗi khi hỏi: vai trò, việc và định dạng. Cả công thức này chạy ngon trên bản miễn phí, cả Claude lẫn ChatGPT, và mình để sẵn mẫu điền chỗ trống trong phần mô tả. Vào việc luôn. Đây là bộ khung. Một câu hỏi tốt thường có đủ 3 phần. 1. Đóng vai một ai đó. Bạn muốn AI nhập vai gì? 2. Giúp tôi làm việc gì? Nói thật rõ, kèm bối cảnh và giới hạn. 3. Trả về dưới dạng nào? Bảng, gạch đầu dòng hay một email vài câu? Vai trò, việc, định dạng. Bạn không cần học thuộc gì cả, cứ hình dung 3 cái ô trống rồi điền vào. Giờ mình đi qua từng phần một, kèm một ví dụ trước và sau để bạn thấy ngay mỗi phần thêm vào thì câu trả lời khá lên thế nào. Phần 1. Vai trò. Trước khi nói làm gì, hãy cho AI biết nó đang đóng vai ai. Nghe nhỏ thôi, nhưng một câu nhập vai sẽ kéo AI vào đúng vùng kiến thức và đúng giọng bạn cần. Ví dụ, nếu bạn chỉ gõ giúp tôi viết nội dung quảng cáo cho sản phẩm mới, AI trả về một đoạn đúng nhưng nhạt, kiểu sách giáo khoa. Còn thêm một dòng phía trước, đóng vai một trợ lý marketing nhiều kinh nghiệm, thì nó bắt đầu nói đúng ngôn ngữ marketing, nhắc tới đối tượng khách hàng, lợi ích sản phẩm, lời kêu gọi hành động. Cùng một việc, chỉ thêm một dòng vai trò mà câu trả lời sắc hẳn. Vai trò có thể là bất cứ ai, biên tập viên, giáo viên tiếng Anh, kế toán, cứ chọn đúng người mà ngoài đời bạn sẽ đi hỏi. Phần 2. Việc, phần quan trọng nhất mà ai cũng làm vội. Viết nội dung quảng cáo là một yêu cầu quá mơ hồ. AI phải tự đoán hết mọi thứ, nên nó chọn cách an toàn nhất, tức là chung chung. Một cái việc rõ thường có 3 lớp. Rõ, làm cụ thể cái gì, bối cảnh, cho ai, sản phẩm gì, dịp nào. Giới hạn, dài bao nhiêu, giọng ra sao, tránh điều gì. So sánh nhé. Viết nội dung quảng cáo với viết một bài đăng Facebook giới thiệu sản phẩm mới của khách An Phú nhắm tới khách hàng trẻ, nhấn vào sự tiện lợi và giá hợp lý, giọng thân thiện, khoảng 80 chữ, kết bằng một câu kêu gọi hành động. Bạn càng cho nhiều bối cảnh, AI càng đỡ phải đoán và kết quả càng gần mức dùng được ngay. Phần 3. Định dạng, mẹo rẻ nhất mà hiệu quả thấy rõ nhất và cũng là phần hay bị quên nhất. Mặc định, AI hay trả về một khối chữ dài, rồi bạn lại mất công ngồi cắt, dán, sắp lại cho vừa chỗ cần dùng. Chỉ cần nói thẳng bạn muốn nó ra hình dạng nào, trả về dạng bảng, gạch đầu dòng, một email khoảng 5 câu hay 3 phương án mỗi cái một dòng. Vẫn nội dung đó, nhưng giờ nó rơi đúng vào khuôn bạn sẽ dùng, dán thẳng vào bảng tính, vào slide, vào email, hỏi chỉnh. Định dạng chỉ là một cụm từ ngắn mà tiết kiệm cho bạn cả đoạn dọn dẹp phía sau. Giờ ghép cả 3 phần lại trên một việc thật, xem nhé. Mình vào vai Linh, lo truyền thông cho khách An Phú, mở Cloud lên và gõ đúng một câu lệnh có đủ 3 phần. Vai trò, đóng vai trợ lý marketing. Việc, lên kế hoạch nội dung Facebook một tuần cho buổi ra mắt sản phẩm mới của An Phú. 5 bài, xen kẽ bài giới thiệu sản phẩm và bài tương tác, giọng thân thiện gần gũi. Và định dạng, trả về dưới dạng bảng, gồm các cột, ngày, chủ đề, nội dung gợi ý và kiểu đăng, ảnh, video hay chữ. Gửi đi. Vài giây sau, Claude trả về đúng một bảng kế hoạch. Mỗi ngày một chủ đề, một ý nội dung, một kiểu đăng, gọn gàng, đọc phát hiểu. Không phải một đoạn cách lập kế hoạch nội dung chung chung, mà là một cái lịch bạn dùng được luôn sáng mai. Đó là cả công thức gói trong một câu: vai trò, việc, định dạng. Vài mẹo để công thức này sống được với việc thật. 1. Bạn không nhất thiết phải đủ cả 3 phần mỗi lần. Hỏi nhanh một câu vặt thì chỉ cần nói rõ việc là đủ. Công thức đầy đủ để dành cho lúc câu trả lời quan trọng, bạn muốn trúng ngay từ lần đầu. 2. Nếu chỉ nhớ được một phần, hãy nhớ định dạng. Đó là thứ thêm vào ít công nhất mà thay đổi thấy rõ nhất. 3. Câu trả lời đầu tiên là bản nháp, không phải bản chốt. Cứ nói tiếp bằng tiếng Việt bình thường. Ngắn hơn giúp tôi, thêm cột hạn chót, giọng trang trọng hơn. Mỗi lần chỉnh, nó lại bám sát ý bạn hơn một chút. Và đây là phần mình thích nhất. Cả công thức này chỉ là chuyện chữ nghĩa, không cần mô hình mạnh nhất hay tính năng cao cấp gì.
Nên bản miễn phí của Claude hay ChatGPT làm được hết. Bạn không tốn một đồng nào để thử. Chỉ khi nào dùng nhiều đến mức chạm giới hạn tin nhắn mỗi ngày mới tính tới gói trả phí. Rẻ nhất là ChatGPT Go, khoảng 125.000 một tháng. Còn bản 20 đô tầm 500.000 là ChatGPT Plus hoặc Claude Pro, trả qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng trong nước. Nhưng thật lòng, chỉ để viết prompt cho khéo, bản miễn phí là quá đủ. Tóm lại, một câu hỏi tốt có 3 phần. Vai trò, bạn muốn AI đóng vai ai? Việc, làm gì, nói rõ, kèm bối cảnh và giới hạn. Định dạng, trả về theo kiểu nào. Mình để sẵn một mẫu điền chỗ trống trong phần mô tả. Bạn chỉ việc thay mấy chỗ trong ngoặc bằng việc của mình. Lưu lại đi, lần tới khi cần hỏi AI một việc quan trọng, mở ra điền là có ngay một prompt chắc tay. Vậy đó, bạn không cần một con AI giỏi hơn để có câu trả lời tốt hơn. Bạn cần một câu hỏi tốt hơn. 3 phần, một câu. Đổi cách hỏi là đổi kết quả. Tập tới, mình trả lời câu hỏi gần như ai cũng thắc mắc. Rốt cuộc gói AI nào mới đáng tiền? Bản miễn phí, ChatGPT Go hay gói 20 đô một tháng? Ai nên dùng cái nào? Mình sẽ so thẳng cho bạn dễ chọn. Nếu tập này giúp được bạn, để lại một bình luận cho mình biết bạn hay nhờ AI làm việc gì nhất. Mình sẽ viết sẵn một prompt mẫu cho đúng việc đó. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở Học Lỏm AI.